Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. A Reflection of Fear là một bộ phim kinh dị của Mỹ năm 1972 do William A. Fricker đạo diễn với kịch bản của Edward Hume và Lewis John Carlino. Bộ phim dựa trên cuốn tiểu thuyết Go to Tibet của Stanton Forbes, kể về một cô gái trẻ bị rối loạn tâm lý và sống trong sự cô lập, bắt đầu tin rằng có điều gì đó rất nham hiểm đang xảy ra sau khi người cha ghẻ lạnh của cô đến thăm cô tại nhà mẹ và bà ngoại cùng với người phụ nữ mà ông dự định kết hôn. Phim có sự tham gia của các diễn viên Sandra Locke, Robert Shaw, Marie Ure, Sidney Hassel, Golden Devon và Sally Kellerman. Và bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu nội dung, cốt truyện và phân tích bộ phim. Marguerite là một cô gái trẻ sống ẩn dật trong một căn nhà biệt lập cùng mẹ Catherine và bà ngoại Julia. Cô có vẻ ngoài yếu đuối và luôn sống trong thế giới riêng của mình, nơi cô tìm thấy sự an ủi từ búp bê và những tưởng tượng kỳ quặc. Mọi thứ bắt đầu thay đổi khi cha cô, Michael, xuất hiện cùng vị hôn thê mới Anna. Michael đã lâu không gặp Marguerite và hy vọng có thể đưa cô ra khỏi cuộc sống cô lập hiện tại. Marguerite ban đầu tỏ ra rất hứng thú với sự trở lại của cha mình, nhưng mối quan hệ giữa họ sớm trở nên căng thẳng do sự can thiệp của Catherine. Marguerite ngày càng trở nên bất ổn về mặt tâm lý. Cô bắt đầu có những hành vi kỳ quái và thể hiện rõ sự ám ảnh với cha mình. Mối quan hệ căng thẳng giữa Catherine và Michael làm tăng thêm sự bất ổn của Marguerite. Cô bắt đầu nghe thấy những giọng nói và có những hành vi tư hại. Khi Michael cố gắng tiếp cận và hiểu con gái mình, những bí mật đen tối trong gia đình dần được hé lộ. Catherine không chỉ là một người mẹ kiểm soát, mà còn che giấu những sự thật kinh hoàng về quá khứ. Michael và Anne bắt đầu nhận ra rằng Marguerite không chỉ là một cô gái tâm lý yếu đuối, mà còn là nạn nhân của những hành động tàn nhẫn từ người mẹ. Theo thời gian, tình cảm của Marguerite dành cho cha cô trở nên quá mức, và cảm giác bất an của cô ngày càng tăng khi cô bị phát hiện đang theo dõi các thành viên trong gia đình qua các kẽ hở. Marguerite giết Catherine trên giường của cô ấy với sự giúp đỡ của một cây gỗ và cũng giết chết Julia. Tình tiết căng thẳng của bộ phim lên đến đỉnh điểm khi Marguerite bắt đầu mất kiểm soát hoàn toàn, cố gắng tấn công Anne, người đã tạm thời rời bỏ Michael sau một cuộc tranh cãi sau đó, nhưng được một nhân vật vô danh đưa ra an toàn. Đêm đó, Michael và Anne nghe thấy tiếng kính vỡ trên lầu. Khi Michael tiến lên để điều tra, Marguerite trong một nhân cách khác với chiếc mặt nạ đeo trên cổ liên tục cố gắng giết anh ta. Kết cục bi thảm xảy ra khi Marguerite bị ép vào một góc tường và không còn cách nào khác ngoài việc tự vệ bằng mọi giá. A Reflection of Fear không chỉ là một bộ phim kinh dị tâm lý đầy kịch tính, mà còn là một cái nhìn sâu sắc vào những mối quan hệ gia đình phức tạp và những bí mật đen tối. Trong đó, tình huống loạn luân giữa Marguerite và cha cô là một yếu tố gây sốc và đầy kịch tính của bộ phim. Nó phản ánh những rối loạn tâm lý và sự thiếu lành mạnh trong mối quan hệ gia đình. Marguerite sống trong một môi trường kiểm soát chặt chẽ bởi mẹ cô Catherine. Cô lớn lên trong sự cô lập và thiếu vắng sự quan tâm từ người cha. Khi Michael trở lại với hy vọng hàn gắn mối quan hệ, Marguerite bị thu hút bởi sự xuất hiện của ông, dẫn đến những cảm xúc phức tạp và lẫn lộn. Cô bắt đầu phát triển sự ám ảnh và tình cảm không bình thường đối với cha mình. Những hành vi của cô như cố gắng tiếp cận và thể hiện tình cảm quá mức, phản ánh sự thiếu hiểu biết về ranh giới tình cảm lành mạnh. Michael dù có ý định tốt, không nhận ra ngay lập tức tình trạng tâm lý của Marguerite. Ông cố gắng gần gũi và hiểu con gái mình, nhưng không nhận thức được rằng hành động của mình đang kích thích những cảm xúc loạn luân trong Marguerite. Sự thiếu hiểu biết này dẫn đến những tình huống căng thẳng và khó xử. Sự kiểm soát của người mẹ Catherine, một nhân vật phức tạp, có vai trò quan trọng trong việc tạo ra tình trạng tâm lý của Marguerite. Sự kiểm soát của bà và việc ngăn cản mối quan hệ giữa Michael và Marguerite làm tăng thêm sự căng thẳng và bất ổn. Catherine có thể nhận ra những cảm xúc không bình thường của Marguerite, nhưng bà không thể làm gì để giải quyết vấn đề, mà ngược lại còn sử dụng nó để duy trì sự kiểm soát. Yếu tố loạn luân không chỉ là một phần của sự phức tạp tâm lý trong bộ phim, mà còn thúc đẩy cốt truyện tiến triển. Những hành vi và cảm xúc của Marguerite đẩy các nhân vật vào các tình huống căng thẳng và đối đầu, tạo ra sự kịch tính và hồi hộp. Sự mất kiểm soát của Marguerite dẫn đến những hành động bạo lực và kịch tính, làm nổi bật sự nghiêm trọng của vấn đề tâm lý mà cô đang gặp phải.
Bộ phim sử dụng yếu tố này để khám phá sâu hơn về tâm lý con người và những tác động tiêu cực của sự kiểm soát và thiếu vắng tình cảm lành mạnh. Thông qua đó, bộ phim gửi gắm thông điệp về sự quan tâm, hiểu biết và hỗ trợ tâm lý cần thiết trong gia đình để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra. Diễn xuất của các nhân vật chính đã góp phần quan trọng vào việc xây dựng bầu không khí căng thẳng và đầy kịch tính của bộ phim. Sự chân thực và sâu sắc trong diễn xuất của họ đã tạo nên một bộ phim kinh dị tâm lý đáng nhớ. Sandra Rock đã có một màn trình diễn xuất sắc trong vai Margaret, một cô gái trẻ bị rối loạn tâm lý và sống trong sự cô lập. Locke thể hiện sự mong manh và dễ tổn thương của Margaret một cách chân thực, khiến khán giả cảm thấy thương cảm và lo lắng cho cô. Locke truyền tải được những cảm xúc phức tạp của nhân vật, từ sự ám ảnh và nỗi sợ hãi đến sự tức giận và bạo lực. Những cảnh Margaret tự nói chuyện với búp bê hay biểu hiện sự ám ảnh với cha mình đều được Locke thể hiện một cách thuyết phục. Diễn xuất của Locke đặc biệt nổi bật trong những cảnh đối đầu với mẹ và cha. Cô thể hiện được sự căng thẳng và xung đột nội tâm, tạo nên kịch tính cho bộ phim. Robert Shaw trong vai Michael, người cha cố gắng hàn gắn mối quan hệ với con gái, đã mang lại một màn trình diễn mạnh mẽ và đầy cảm xúc. Shaw thể hiện được sự phức tạp của Michael, một người cha yêu thương nhưng cũng cảm thấy tội lỗi và bất lực trước tình trạng của con gái. Sự đấu tranh nội tâm của ông khi cố gắng hiểu và giúp đỡ Margaret được Shaw diễn đạt một cách xuất sắc. Những cảnh Shaw cùng Locke đã tạo nên những khoảnh khắc đầy căng thẳng và cảm xúc. Sự cố gắng của Michael để tiếp cận và hiểu con gái mình, cùng với sự phản kháng của Margaret, tạo ra một sự kịch tính đầy cảm xúc. Marie Ure đã mang đến một màn trình diễn đầy ấn tượng trong vai Catherine, người mẹ kiểm soát và bí ẩn của Margaret. Ure thể hiện được sự kiểm soát và độc đoán của Catherine, cũng như những bí mật mà bà đang che giấu. Sự lạnh lùng và quyết đoán của bà tạo nên một bầu không khí căng thẳng trong ngôi nhà. Ure đặc biệt nổi bật trong những cảnh đối đầu với Michael và Margaret. Bà thể hiện được sự phức tạp của một người mẹ bảo vệ nhưng cũng độc đoán, tạo nên một nhân vật đáng sợ và đầy sức mạnh. Sally Kellerman trong vai Anne, vị hôn thê của Michael, mang lại một màn trình diễn cân đối, làm nổi bật sự lo lắng và sự cố gắng để hiểu tình hình phức tạp của gia đình. Kellerman thể hiện sự lo lắng và bất an của nhân vật khi cô cố gắng đối mặt với những bí ẩn và căng thẳng trong gia đình của Michael. Diễn xuất của Kellerman giúp tạo nên sự đối lập giữa một người bình thường với sự rối loạn của Margaret. Những cảnh cô cùng Shaw và Locke tạo nên sự cân đối và làm nổi bật tình trạng căng thẳng của bộ phim. Với diễn xuất tuyệt vời và cốt truyện đầy bất ngờ, bộ phim mang lại một trải nghiệm ám ảnh và khó quên. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.